Hỏi: thế nào là Phật? Sư nói: tâm ngươi là Phật. Phật tức là tâm. Tâm với Phật chẳng khác. Nên nói tức tâm, tức Phật. Nếu lìa nơi tâm, thì chẳng khó Phật nào khác. Hỏi: nếu tự tâm là Phật, tổ sư từ Ấn Độ đến truyền thọ như thế nào? Đáp: tổ sư đến chỉ truyền tâm Phật. Chỉ thẳng tâm của các ngươi vốn là Phật. Tâm tâm chẳng khác, nên gọi là tổ. Nếu ngay đó thấy ý này, tức đốn siêu tam thừa. Tất cả quý vị bản tâm là Phật, chẳng nhờ tu mới thành. Hỏi: nếu như thế, 10 phương chư Phật ra đời thuyết pháp gì? Đáp: 10 phương chư Phật ra đời, chỉ cùng thuyết một tâm pháp. Cho nên, Phật mặc phó cho Ma Ha Ca Diếp bản thể tâm pháp này cùng hư không khắp pháp giới. Dù gọi là giáo lý Phật Pháp, cái Pháp này đâu phải cho người ở trên lời nói mà hiểu được nó. Cũng không thể ở trên một cơ, một cẳng mà thấy được nó. Kẻ ngộ chỉ là mặt khế ý này. Môn này gọi là Pháp môn vô vi. Nếu muốn hiểu, chỉ cần vô tâm đốn ngộ liền được. Nếu dùng tâm muốn học lấy, thì lại càng xa cách. Nếu chẳng có tâm đi đường tẻ, chẳng có tất cả tâm thủ xả, tâm như gỗ đá mới có phần học đạo. Hỏi: hiện có đủ thứ vọng niệm, đâu thể nói vô? Đáp: vọng vốn chẳng bản thể, chỉ do tâm người sở khởi. Người nếu biết tâm là Phật, thì tâm vốn chẳng vọng, đâu thể khởi tâm vọng là vọng. Nếu người chẳng sanh tâm động niệm, tự nhiên chẳng vọng. Cho nên nói tâm sanh, thì mỗi mỗi pháp sanh. Tâm diệt, thì mỗi mỗi pháp diệt. Hỏi: nay đang khởi vọng niệm, thì Phật ở đâu? Đáp: ngay khi ngươi giác vọng khởi, giác chính là Phật. Hễ không có vọng niệm, thì Phật cũng không. Tại sao như thế? Vì ngươi sanh khởi kiến chấp có Phật, thì nói có Phật để thành. Sanh khởi kiến chấp có chúng sanh, thì nói có chúng sanh để độ. Khởi tâm động niệm, đều là chỗ tri kiến của ngươi. Nếu chẳng có tất cả tri kiến, thì Phật đâu có xứ sở. Cũng như Văn Thù, mới sanh khởi Phật kiến, Pháp kiến, liền bị đầy đi hai núi Thiết Di. Hỏi: này ngay khi ngộ, thì Phật ở đâu? Đáp: cái hỏi từ đâu đến? Cái giác từ đâu khởi? Động tĩnh nói nín, tất cả thanh sắc đều là Phật sự. Còn nơi nào tìm Phật? Đâu thể trên đầu lại thêm đầu, trên miệng lại thêm miệng. Nếu chẳng sanh tri kiến khác biệt, thì núi là núi, sông là sông, tăng là tăng, tục là tục, sơn hà đại địa, nhật nguyệt tinh tú, trọn chẳng ở ngoài tâm ngươi. Đại thiên thế giới đều là cái tự kỷ của ngươi. Còn chỗ nào còn vật này, vật nọ? Ngoài tâm chẳng pháp, đầy mắt núi xanh. Cả hư không thế giới rõ ràng chẳng có mãi mai để cho ngươi làm kiến giải. Nên nói tất cả thanh sắc đều là huệ nhãn của Phật. Pháp chẳng tự khởi, nhờ cảnh mới sanh. Vì tiếp vật độ sanh, mới nói có nhiều trí tuệ. Thực ra, suốt ngày nói đâu từng nói, suốt ngày nghe đâu từng nghe. Cho nên, Phật Thích Ca 49 năm thuyết Pháp, chưa từng nói một chữ là vậy. Hỏi: nếu như thế, thì chỗ nào là Bồ Đề? Đáp: Bồ Đề chẳng có chỗ. Phật cũng chẳng đắc Bồ Đề. Chúng sanh cũng chẳng mất Bồ Đề. Chẳng thể dùng thân đắc, chẳng thể dùng tâm cầu, tất cả chúng sanh tức là tướng Bồ Đề. Hỏi: làm sao phát Bồ Đề tâm? Đáp: Bồ Đề vô sở đắc. Này ngươi hãy phát tâm vô sở đắc, quyết định chẳng đắc một pháp, tức là Bồ Đề tâm. Bồ Đề chẳng có chỗ trụ, cho nên chẳng có kẻ đắc. Nên Phật Thích Ca nói, ta ở nơi Phật nhiên đăng, chẳng có chút pháp nào để đắc, mới được thọ ký thành Phật. Đã biết rõ tất cả chúng sanh vốn là Bồ Đề, không nên lại đắc thêm Bồ Đề. Này ngươi nghe nói phát Bồ Đề tâm, thì muốn dùng tâm đi học để thành Phật.
Dẫu cho ngươi trải qua 3 vô số kiếp tu, cũng chỉ được cái báo thân, hóa thân Phật. Còn đối với cái bản nguyên tự tánh Phật của ngươi chẳng dính dáng gì cả. Nên nói, cầu Phật hữu tướng bên ngoài, đâu bằng Phật của chính ngươi. Lại nói, Pháp ấy bình đẳng, chẳng có cao thấp, gọi là Bồ Đề. Chính cái tâm bổn nguyên thanh tịnh này với chúng sanh, chư Phật, thế giới sơn hà, hữu tướng, vô tướng khắp 10 phương cõi, tất cả bình đẳng, chẳng có tướng ta, tướng ngươi. Cái tâm bổn nguyên thanh tịnh này thường tự tròn đầy sáng tỏ, chiếu soi khắp nơi. Người đời chẳng ngộ, chỉ nhận kiến, văn, giác, tri là tâm. Bị kiến, văn, giác, tri che khuất. Cho nên, chẳng thấy cái bản thể tinh diệu sáng tỏ. Nếu ngay đó vô tâm, thì bản thể tự hiện như mặt trời trên hư không chiếu khắp 10 phương, chẳng gì chướng ngại. Người học đạo, chớ nên chỉ nhận kiến, văn, giác, tri, động tác làm việc, cho đó là tâm. Cũng chớ nên bỏ hẳn kiến, văn, giác, tri, khiến cho đường tâm bị bịt tuyệt, chẳng có chỗ nhận. Hãy ngay nơi kiến, văn, giác, tri, nhận bản tâm, nhưng bản tâm chẳng thuộc kiến, văn, giác, tri, cũng chẳng lìa kiến, văn, giác, tri. Chớ nên ở nơi kiến, văn, giác, tri, sanh khởi kiến giải, nghĩa là chớ ở nơi kiến, văn, giác, tri động niệm. Cũng chớ lìa kiến, văn, giác, tri tìm tâm. Cũng chớ bỏ kiến, văn, giác, tri lấy pháp. Bất tức bất ly, chẳng trụ, chẳng chấp, tung hoành tự tại, đều là đạo tràng. Nếu muốn biết yếu quyết, chỉ cần ở nơi tâm, chớ vướng mắc một vật. Kinh nói, chân pháp thân của Phật cũng như hư không, thảy là diệu pháp thân tức hư không tức pháp thân. Người thường cho pháp thân khắp nơi hư không, nói trong hư không hàm chứa pháp thân. Chẳng biết pháp thân tức là hư không tức là pháp thân vậy. Nếu nhất định nói có hư không chẳng phải pháp thân. Nếu nhất định nói có pháp thân chẳng phải hư không. Ấy là mình lớn. Khi thấy hư không, cứ cho là hư không. Hư không tức pháp thân, nhưng cũng chớ chấp cho là pháp thân, vì pháp thân tức hư không. Hư không với pháp thân chẳng khác tướng. Phật với chúng sanh chẳng khác tướng. Sanh tử với niết bàn chẳng khác tướng. Phiền não với Bồ Đề chẳng khác tướng. Lìa tất cả tướng, tức là Phật. Phàm phu chấp cảnh, ngoại đạo chấp tâm. Tâm, cảnh đều quên, mới là chân pháp. Quên cảnh còn dễ, quên tâm rất khó. Người thường chẳng dám quên tâm, e sợ đọa vào rỗng không, chẳng chỗ đứng chân. Chẳng biết không vốn chẳng không, chỉ là nhất chân pháp giới mà thôi.